Xin chào tất cả các bạn đến với bản tin Bi Network của CDB Channel. Bi là coin, có blockchain riêng chứ đừng nhầm lẫn Bi là một token. Sự khan hiếm của Bi được hình thành một cách rất đặc biệt. Mời các bạn xem nội dung video. Tôi biết, bạn biết, cùng nhau chia sẻ. Xin nhắc lại một lần nữa, Bi là coin nhé, không phải token. Bi có blockchain riêng và mạng mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại, với 450.000 nốt hỗ trợ. Còn tạo ra token thì rất dễ vì nó kéo blockchain của một mạng tùy chọn có các nốt hỗ trợ. Sự khác nhau giữa coin và token. Nếu bạn từng xem các thông tin về tiền điện tử trên trang CoinMarketCap, thì sẽ nhận thấy sự phân loại rất rõ ràng giữa token và coin. Vậy làm sao có thể phân biệt được hai loại tiền điện tử này? Điểm khác biệt của chúng ở đâu? Dưới đây là những khác biệt quan trọng giữa coin và token. Thuật toán. Giữa coin và token có một sự khác biệt rất lớn về thuật toán. Coin là đồng tiền điện tử có thể hoạt động một cách đơn lẻ, dựa trên blockchain riêng biệt của chính nó. Còn token phải dựa trên blockchain của một loại tiền điện tử khác có sẵn để hoạt động được. Ví dụ, token Shiba, Zmoon, Ven và các loại token khác được tạo ra trên nền tảng Smart Contract BNB, Ethereum. Tính năng. Coin được xem như một loại tiền tệ. Nó có chức năng lưu trữ giá trị và giao dịch. Ngoài ra, nó còn được dùng để hỗ trợ các hợp đồng thông minh, ứng dụng, xác thực giao dịch hoặc đặt cược. Ví dụ, Bitcoin có chức năng như tiền. Còn Ethereum thì được dùng để cung cấp cho hợp đồng thông minh của nền tảng Ethereum. Trong khi đó, token được xem như là một dạng tài sản kỹ thuật số. Vì thế nên có mục đích sử dụng rộng hơn coin. Ngoài chức năng thanh toán, token còn có thể dùng để tích điểm và thực hiện nhiều hoạt động trao đổi và giao dịch khác. Hệ thống phí. Coin có thể tự thực hiện giao dịch mà không mất phí. Với token khi giao dịch, bạn phải trả phí cho nền tảng xây dựng của nó. Khả năng gặp phải cuộc tấn công là 51%. Coin rất dễ gặp phải cuộc tấn công 51% nếu nền tảng blockchain của nó không đủ mạnh. Còn với token, vì được xây dựng trên một nền tảng blockchain có sẵn nên nó sẽ không phải là mục tiêu của những cuộc tấn công như thế. Cuộc tấn công 51% là cuộc tấn công được thực hiện bởi một người hoặc một nhóm người khai thác coin với mục đích làm thay đổi trình tự hoặc loại bỏ các giao dịch trên blockchain. Để thực hiện cuộc tấn công dạng này, người hay một nhóm người tấn công sẽ cần sở hữu hơn 50% hash rate khai thác của blockchain. Ví lưu trữ. Mỗi loại coin phải được lưu trữ trên một ví riêng. Còn với token, bạn có thể lưu trữ nhiều token trên cùng một ví, nếu chúng được xây dựng trên cùng một nền tảng blockchain. Sự khan hiếm của Bi được hình thành theo cách rất độc đáo. Số 1. Số Bi càng được sinh ra nhiều thì sự khan hiếm càng tăng lên. Điều này khác biệt hoàn toàn với tất cả crypto trên thị trường và phần lớn hàng hóa khác. Nó có điểm gần giống với đoạn cuối của Bitcoin. Số 2. Người nắm giữ càng nhiều Bi lại không muốn bán Bi. Họ cố gắng gom thêm càng nhiều Bi càng tốt. Đây là điểm khác biệt thứ hai. Số 3. Trải qua thời gian cà để y cuốc, mỗi người solo nắm giữ một lượng Bi không nhiều, cho nên họ rất quý trọng số Bi kiếm được trong thời gian một vài năm đó. Dĩ nhiên họ cũng không muốn bán Bi ra thị trường. Nếu bán họ sẽ chỉ bán một phần nhỏ để thưởng thức hương vị của Bi. Số 4. Dân pioneer đồng hành cùng dự án, nên họ được huấn luyện cho sự kỳ vọng chắc chắn ở tương lai. Tất cả cùng xây dựng dự án và cộng đồng. Vì vậy sự kỳ vọng tương lai của Bi càng trở nên chắc chắn nhất. Khi ấy tâm lý xả Bi sẽ được giảm thiểu tối đa. Số 5. Toàn thị trường crypto đều định hướng xây hệ sinh thái, nhưng họ xây dựng bằng tiền cổ phần. Ngược lại Bi được xây dựng bởi cộng đồng miễn phí và niềm tin. Khi đã có niềm tin chính đáng thì kết quả sẽ tới rất nhanh vững chắc. Số 6. Bi được sinh ra bởi tiến sĩ đại học Stanford, trường đại học danh giá của Mỹ. Phía sau có Static, tất cả chỉ thiếu cộng đồng. Bây giờ hơn 30 triệu Binance là nền tảng cơ bản nhất để đưa Bi trở thành đồng tiền mã hóa riêng, phổ quát, sẽ thành công. Số 7. Mọi cách làm của Bi Core Team đều rất thông minh và hoàn hảo. Cách đi của Bi Core Team sẽ nuôi dưỡng được một cộng đồng kiên trì. Những ai không kiên trì sẽ bị bỏ lại hoặc không được hưởng Bi. Số Bi không qua kiệt do quá thời hạn, hoặc sai họ tên sẽ không được đưa vào tổng cung và dành phần đó cho người kiên trì tiếp theo. Số 8. Trải qua 10 năm biến động của thị trường crypto mà dẫn đầu là Bitcoin, phần lớn có đủ bài học cho người nắm giữ Bi. Họ sẽ biết khi nào cần mang Bi đi tiêu dùng hoặc bán. Chắc chắn sẽ có rất ít người bán hết số Bi vào lúc mainnet. Đó là điều tuyệt vời của Bi. Hãy thắp sáng tia sét của bạn đúng giờ, mỗi ngày và lan tỏa giá trị Bi đến cộng đồng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn thành công và trở nên giàu có.